Sở Giao thông Vận tải đã tổ chức họp báo, công bố chi tiết phương án điều chỉnh lưu thông qua khu vực cầu Long Kiểng trên tuyến đường Lê Văn Lương nhằm bảo đảm an toàn lưu thông qua khu vực được thông suốt sau sự cố xe quá tải lưu thông làm sập cầu vào tối ngày 19 tháng 1. Sở Giao thông Vận tải cho biết đã báo cáo sự việc, kiến nghị và được Ủy ban nhân dân thành phố chấp thuận cho phép triển khai ngay công tác thi công sửa chữa cầu Long Kiểng song song với công tác tổ chức thi công cầu mới trong năm 2018. Tại buổi họp báo, Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết, nguyên nhân gây sập cầu Long Kiểng trên đường Lê Văn Lương, huyện Nhà Bè vào tối qua do tài xế Nguyễn Thanh Lâm, ngụ Đồng Nai điều khiển xe tải, tổng trọng cả xe và hàng khoảng từ 15 đến 17 tấn, lưu thông qua cầu Long Kiểng, tổng tải trọng cầu chỉ 3,5 tấn. Theo hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Long An, đã làm gãy một nhịp cầu tại khoang thông thuyền. Sau khi xảy ra sự cố, Sở Giao thông Vận tải phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Nhà Bè và các đơn vị khác có mặt tại hiện trường nhanh chóng khắc phục sự cố. Ngay trong đêm qua và rạng sáng nay, các đơn vị phối hợp đã phong tỏa, rào chắn, cử tổ công tác trực chiến 24/24 tại khu vực cầu Long Kiểng để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện khi lưu thông qua đây, trong khi các đơn vị khác tiến hành công tác khảo sát, khôi phục hệ thống dây điện, cáp bị đứt khi xảy ra sự cố. Ông Bùi Xuân Cường, Giám đốc Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết. Cái cơ chế để triển khai trên tinh thần này chúng tôi cũng đã báo cáo ủy ban và ủy ban thành phố cũng đã chấp thuận để cho triển khai theo điều 130 của luật xây dựng là xây dựng công trình theo lệnh khẩn cấp là vừa thiết kế vừa thi công trên cơ sở có nguồn để thực hiện khắc phục ngay kịp cái tiến độ thông xe trước Tết Mậu Tuất 2018. Như vậy là chúng ta cũng còn khoảng 20 ngày nữa để triển khai khắc phục cái sự cố này. Và đồng thời thì chúng tôi cũng phối hợp với lại Ủy ban dân huyện Nhà Bè để tập trung để đẩy nhanh cái tiến độ giải phóng bằng. Chúng tôi bên này thì đang chỉ đạo khu quản lý giao thông đô thị số 4 để đấu thầu các gói thầu xây lắp của công trình cầu mới và tập trung để cố gắng là trong quý 2 nếu có mặt bằng sẽ tiến hành khởi công ngay cái cầu mới. Còn cái cầu hiện nay thì cũng phải sửa chữa để đảm bảo giao thông vì vị trí cầu mới thì không nằm trùng với vị trí cầu cũ. Nhằm đảm bảo an toàn và lưu thông được thông suốt sau sự cố, Sở Giao thông Vận tải đã cấm các phương tiện lưu thông qua cầu Long Kiểng trên tuyến đường bộ lẫn đường thủy, đồng thời công bố điều chỉnh các tuyến đường lưu thông thay thế. Do đó, các cá nhân, doanh nghiệp có nhu cầu lưu thông qua khu vực này cần nắm rõ các tuyến đường đã điều chỉnh để tuân thủ theo quy định và thuận lợi hơn khi tham gia lưu thông.